Xin chào các bạn. Hôm nay mình nấu chè xôi nước 5 màu. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cái cách của mình nấu thế nào cho cái viên đậu nó tròn, mà cái viên xôi nước nó tròn mà nó dẻo lâu. Trước tiên là mình sẽ pha màu. 5 màu thì trong đó có màu trắng thì khỏi tính rồi nha. Rồi cái màu lá cẩm mình bỏ cỡ 5-6 lá gì đó, ngâm trong nước. Ngâm mau thì ngâm nước nóng, mà lâu thì mình ngâm nước lạnh cũng được. Hoa đậu biếc cũng 6 cái, mình ngâm rồi mình vớt ra. Còn màu đỏ thì mình dùng cái loại berry, cranberry, mình bóp nó ra, mình lấy, nó hơi có vị chua, cũng hơi có vị chát, nhưng mà mình chỉ lấy cái màu đỏ. Nếu mà nó không có đủ, thực ra cái màu đỏ nên nó sẽ ra màu hồng. Và nếu mà bạn muốn đậm hơn thì cho vô 1-2 giọt màu đỏ, 1 giọt là đủ, quá đậm rồi. Rồi màu vàng thì mình mà không muốn xài bột nghệ, cho nên mình xài màu thực phẩm. Nếp mình xài 550g nếp, bột nếp này là bột nếp sống. Rồi 50g bột gạo, mình trộn hai thứ lại với làm nửa muỗng cà phê muối. Mình trộn bột gạo vô là để cho cái bánh nó đứng lên đó, chứ còn nếu bột nếp không thì nó mềm, nó chảy hơn. Bột gạo thì ít chảy. Bạn xài, nếu mà xài muối biển thì mình nửa muỗng cà phê, còn xài muối ăn bình thường thì nó mặn hơn thì mình bớt chút đỉnh lại, hoặc cùng cái số lượng đó cũng được. Bây giờ thì mình với lại 550 bột nếp với 50g bột gạo là 600, mình chia ra 5 phần, như vậy là mỗi phần là 120g. Mình cũng không cần đo nữa, mình chỉ cân như vậy đó, đều nhau là 5 cái như vậy. Còn muốn chắc ăn là mình phải cân, đem lại cân. Rồi mỗi cái nước màu như vậy mình lấy ra 100g, chính xác là 100g. Vì bột nếp là phải trộn với lại nước nóng, thành ra mình bỏ 100g nước đó vô microwave là 25 giây tới 30 giây, tùy các bạn, tùy cái microwave, thì nó sẽ đủ để làm cho cái bột của mình vò viên được và nó không có bị chảy. Nếu mà mình xài nước nguội quá thì cái bột nó sẽ bị chảy. Sau khi mà mình dùng muỗng mình trộn xong rồi, rửa tay sạch, mình nhồi bằng tay cho đến khi nào mà mình thấy cái viên bột của mình tròn lại, nó mịn như vậy là được. Rồi mình bỏ nó vô chén, mình đậy lại để cho nó nghỉ 10 phút, để cho bột nó nở ra, nó hấp thụ nước, nó nở ra. Kế tiếp thì xong màu trắng thì mình làm tới màu vàng, cũng y chang như vậy. Cũng đem cái nước vàng nó bỏ microwave cho nó nóng lên, rồi trộn xong thì nhồi lại thành một cục. Rồi một cục xong thì cho nó nghỉ 10 phút, như là cái màu trắng mình làm tuần tự vậy đó. Rồi tuần tự màu trắng xong tới màu vàng, rồi tới màu, cứ đi hết vòng cái là bắt đầu mình vò viên. Bạn thấy thì mình xài một cái tô đó, mình làm cho nó gọn màu trắng nó qua màu vàng thì mình cũng không có cần mà phải rửa cái tô. Rồi màu vàng qua màu hồng thực ra cũng không cần rửa tô nữa, nhưng mà nếu mà bạn kỹ thì đi rửa cái tô. Còn mình thì lười biếng, không có ảnh hưởng gì, màu nó chỉ hơi lật ra chút cũng ok. Màu xanh với màu đỏ thì nó sẽ ra màu tím,
Cho nên mình đi tuần tự là màu đỏ xong rồi tới màu xanh, rồi mình đi tới màu tím. Kỹ thì rửa mỗi lần mình làm mà không rửa cũng không có sao, tại vì lát á, mình cũng lục cũng theo trình tự như vậy, màu trắng rồi tới màu hồng, màu trắng rồi tới màu vàng tới màu hồng. Bây giờ mà màu tím này mình thấy nó cũng hơi lạc á, nhưng mà bạn đừng có làm đậm quá nhìn nó thức ăn mà nhìn đậm quá nó cũng không có hay, không biết dùng từ gì cho chính xác nữa. Cho nên mình thấy nó lạc quá thì mình cho vô dòng màu tím, cái màu cái mùi thơm cái khoai tím á. Rồi cũng là y như là những cái màu khác vậy đó. Xong rồi nhồi lại, rồi bây giờ tới màu xanh. Lẽ ra mình cũng không cần chiếu cho các bạn thấy, các bạn biết là từng màu như vậy thì làm cũng giống từng bước vậy. Với cái số lượng là 120 gram bột, tổng cộng 2 loại bột á, thì 100 gram nước là ra chính xác là như vậy. Rồi bây giờ thì mình làm đậu xanh đây, mình làm sẵn rồi, mình xài luôn cái đậu xanh luôn vỏ, nhưng mà mình sẽ cho cái công thức các bạn ghi trên màn hình này, rồi mình cũng sẽ để công thức ở phần mô tả. Sẽ cần là 22 viên đậu xanh, trong đó mỗi viên là 20 gram. Bây giờ mình chia bột ra này, cái bột này á, khi mình chia ra thì nếu mà 4 cục lớn á, thì 5 cục nhỏ. Nếu mà bạn chia 5 cục nhỏ thì 4 cục lớn. Đó, thành ra chia kiểu nào cũng được. Mà nếu mà cục lớn á, để bọc 20 gram nhân á, thì mỗi cục lớn này cỡ là 30 gram. Nó mới bọc đủ với 20 gram đó. Đợt nên mình làm cái này, cái bột nó dễ dàng, còn hồi làm cái xô cúc á, làm bột nó bị nguội, cái nước nó bị nguội quá đó. Nếu mà lỡ bị nguội, có người nhắc mình và bị nguội thì chị bỏ vô trong microwave. Mà lúc đó mình làm mình không có để ý, tự nhiên mình quên mất, mình hay là có những cái mẹo mà để chữa những cái lúc mà khó khăn á. Nhưng mà lúc khi mà mình bóp bột nó không có dẻo như vậy á, mình quên mất cái chuyện microwave. Rồi bây giờ mình làm 5 viên lớn rồi á, thì mình làm 4 viên nhỏ, nhắm chung chung vậy đó, mình vò viên lại. Cái này mấy cái viên này cái chà ỉ, mình không biết chà ỉ là sao, chắc cũng tiếng Tàu tiếng gì ra. Tiếp tục thì cái màu khác mình làm xong màu trắng, rồi màu vàng, rồi tới màu hồng, màu xanh, màu tím, mình làm y chang vậy. Mình chiếu nhanh lên, sợ cái video nó dài quá các bạn coi cũng ngán. Hồi trước mình quay sao mình để im vậy, sau này mình cắt bỏ hết trơn những cái chỗ mà hoặc là cho chạy nhanh cho nó ngắn bớt á. Rồi bây giờ thì mình luộc nó thì mình đổ cỡ 1 lít nước vô nồi. 1 lít nước thì cỡ 4 cốc á. Mình đổ vô nồi cho nó sôi lên. Mà bạn thấy mình bỏ bột vô, bỏ viên bột vô, bạn bỏ liền vô á thì mình phải khuấy liền, chứ không thôi là nó dính vô cái đáy nồi. Bởi vì cái nồi này không có chạy chống dính á, cái nồi Instant Pot á. Bạn luộc nồi thường cũng được, không bắt buộc phải luộc cái nồi giống mình làm YouTube, thì mình xài cái nồi nó cho nó gọn thôi. Rồi khi mà bỏ vô thì mình cầm lên đó, mình có viên hơi méo thì mình vò lại. Với lại đồng thời là mình cũng muốn là nước nó cho còn sôi ở nhiệt độ cao như vậy, mình bỏ vô một lần á thì nhiệt độ nó đang sôi đó, nó hạ thấp xuống á, cái bột nó dễ bị vữa cái lớp ở đằng ngoài.
khi mình luộc chung với màu trắng màu vàng nó cũng không ảnh hưởng là làm cái viên màu trắng nó lai vàng, nó vẫn trắng bóc à. Rồi bây giờ mình đổ vô á, cái nắp này thì nó bự quá, nhưng mà để mình dồn được á, mà nấu vô á, mình cũng để lửa lớn để nó sôi lên, mình bắt đầu hạ lửa, chứ mình không hạ lửa là nó sôi nó trào ra mất công. Thì mình để riu đến khi mà cái viên bột á, nó nổi lên. Nó nổi lên tức là cái lớp ngòi đã hấp thụ nước rồi nở phình ra đó, nhưng mà nó vẫn chưa chín nha. Thành ra mình phải cho nó sôi lên 5 phút, ít nhất là 5 phút. Là có thể là nếu mà bạn nấu bằng bột lọc á, thì sôi lên rồi phải cho nó chín trở xuống, nó chìm trở xuống là mà nó mới chín. Còn với cái bột nếp này á, thì mình cho sôi lên cỡ 5 phút là mình vớt ra, mình bỏ vô trong nước lạnh. Nước lạnh đây là nước sạch nha, nước là có uống được á. Tại vì mình sẽ không có bỏ vô nấu lại, mình sẽ ăn từ cái viên mà để nước lạnh này mình vớt ra thôi. Thành ra mình phải là vệ sinh ở chỗ đó. Sau khi mà mình để trong nước lạnh rồi á, mình vớt ra cái dĩa để cho nó một lớp, đừng có chồng lên, nó sẽ dính. Mình cứ để như vậy. Tại vì mình nấu nước đường bằng đường vàng đậm này á, cái nước nó đậm á, mình không có bỏ vô nấu, mình chỉ là làm ra những cái viên chín rồi khi mình ăn á, hoặc là mình cúng hoặc là mình làm gì á, thì mình phải đổ nước đường vô tô. Chứ nếu mà những cái màu lạc này mình vô nước đường đen á, là nó xấu quyển à. Thành ra mình sẽ để riêng đó ra. Mà để riêng mà tại vì chè mình không có muốn bỏ dầu rồi vô cái dầu nó lên, thành ra khi vớt ra là mình phải để ra một lớp để tách ra. Cái vớt từ từ ra rồi bỏ màu khác vô vậy thôi. Mình thấy mấy cái màu này nó cũng vừa, cái màu vàng nó hơi đậm hơn. Xong xuôi rồi mình vớt ra mình để dĩa rồi á. Bây giờ tới cái chuyện nấu nước đường. Nấu nước đường á, thì mình nấu cỡ 600g nước, cho vô 250g đường vàng này. Bạn có đường thốt nốt, bạn có đường đen, bạn có nấu đường trắng, đường gì cũng được. Rồi mình sẽ xài là 70g gừng, mình sắc sợi ra. Nhiều gừng nó thơm lắm, cái mùi gừng với nước đường đấy nó hợp gu với nhau á. Mình cho nó nước đường sôi rồi á, thì mình bỏ cái gừng vô rồi mình cho nó sôi lại 5 phút, là 5-7 phút gì cũng được. Còn càng lâu thì bốc hơi đi, cái đường càng kẹo lại. Nhưng mà mình thấy 5 phút là ok rồi. Bây giờ thì mình để ra tô. Cái này mình múc mình cúng á, thành ra mình múc ra tô, mình để nhiều cái viên đó để cho nó đủ màu, nó đẹp vậy. Nó màu không có đủ cho mình, nếu mình chan đầy nước lúc cái đó thì cái màu nó không có đẹp á. Nhưng mà nếu mà thực sự mà ăn á, thì mình sẽ lấy bớt mấy cái viên này ra. Mình trong cái tô này cỡ 4 viên là vừa rồi. Chứ nếu vậy nó không có đủ nước đường á, nó không có đủ ngọt. Cho nên ở trong nồi nó, tuy là mấy cái viên này mình xài hết rồi mà nước đường còn trong nồi, lát mình sang cái tô khác mình đổ cho nhiều nước vô nữa. Xong rắc mè, bạn có thể ăn với mè rang hay đậu phộng rang rồi cũng vậy, hay là bất cứ cái loại nách nào mà rang á. Chỉ có đơn giản vậy thôi, nhưng mình nhìn cũng vui. Theo tuần tự mà mình làm đâu ra đó, nó không có tốn công nhiều. Nhìn thì thấy xanh đỏ tím vàng rồi giò rồi bóp rồi nấu nước nhân, nấu nhân đậu xanh. Nhân đậu xanh đó thì mình sẽ để cái phần link ở phần mô tả. Nói chung nấu nhân đậu xanh thì rất là dễ thôi, chỉ ngâm đậu rồi thì mình bỏ cái Instant Pot mình bỏ có 3 phút là chín, rồi bỏ đường vô rồi vậy là xong mà. Muốn bỏ dừa vô, muốn bỏ vani vô thì thêm thì bỏ, chỉ có đơn giản vậy thôi. Video của mình tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.